đầu tiên mình gặp vợ là ở cái công viên gần nhà mình thuê ở bên Boston. Thì ấn tượng đầu tiên của mình về cô ấy là rất là thân thiện, trông rất là xinh và rất thân thiện. Nói chuyện cảm giác như là một người bạn từ trước giờ, rất là thân nhau rất lâu rồi, nhưng mà bây giờ mới gặp là rất hợp nhau. He looks soft and kind-hearted, and I can say that it was love at first sight. Yeah. Okay. Một cái điểm rất là yêu của cô ấy đó là cô ấy rất là thật, cô ấy rất là quan tâm mọi người, rất là bất cứ ai nhờ cái gì cô ấy sẵn sàng giúp đỡ. And he puts other people's happiness first before his. That's what I like about him. And also he's handsome. Anh rất yêu em và anh muốn dành cả đời còn lại của anh cho em. When I was young, just a boy, dreamed of falling in love with a girl like I thought I found you, but nothing would do. Now here we are. Ooh, I wanna grow old with you. Ooh. Hôm nay nhân ngày lành tháng tốt, nhà trai chúng tôi sang đón cháu Ruti về làm dâu cho gia đình. Do you agree to Fanine to pick up Ritu and you're going to say hello everybody here? When I was older, looking hard, your love hit me hard. I didn't see you coming. Through the years, you were down. Là ngày lành tháng tốt, gia đình hai bên chúng tôi tổ chức lễ thành hôn cho hai cháu Nguyễn Phan Anh và Ritu Thapa. Chúng tôi lấy làm rất là xúc động với sự hiện diện của các quý vị. Xin gửi lời cảm ơn sâu sắc nhất tới tất cả các quý vị. Cảm ơn các quý vị đã không quản ngại đường xa, bớt chút thời gian đến cùng chung vui với gia đình chúng tôi.
found each other and you have chosen to accompany together on this special journey. As you begin your new life as a married couple, I just want you to know that you have all my respect, my support, and my admiration. And Ritu, you have a beautiful soul, and I feel lucky to have you as my sister-in-law. And finally, I want to officially say that welcome to our family. Congratulations on your glorious wedding, and I look forward to getting to know you even better and making so many happy memories with you as a family. I wish you both a lifetime of happiness and love. Together. Chúng con cảm ơn mọi người và chúc mọi người có một buổi tiệc thật là trọn vẹn và đáng nhớ.